em tiếp tục đây. Em không có gì đâu. Để cô em đang chơi không? Đi offline, offline tập luyện. Ui xô. Okay, hi guys. Now let's get back to our lessons, right? You ready? Yeah. Let's do there. Okay. Yeah, that's cool. Okay, so we have finished the vocabulary sections right about economic terms, and now we move on to the reading sections. Right now we continue with reading. Đây, em cũng làm thế được rồi. Yeah, so we're gonna do with the reading sections, right? And the topic is about new business ideas. Okay, so when you run your own business, right, you have to that if you want to be successful in a particular area, okay, so you need to come up with a brilliant idea, an excellent idea, right? So because you are just a startuper, and if you want to jump into a new business, right, so your business ideas must be excellent, must be original, must be unique or different from others, and then you can survive in a very harsh competition with giants, with the well-established companies. For example, now if you want to run your business right in the beverage, beverage, right? In the beverage industry. Yeah, like you would like to open a coffee shop, for example. But now let's look around Ho Chi Minh City. There are a number of, a host of, a myriad of, coffee shops in Ho Chi Minh City with different styles, with different strategies, with different concepts. And now if you still want to become a coffee shop owner, you would like to run your own business right in the beverage industry here, especially particularly, coffee shop, right? You want to run a coffee shop. So of course, there will be a chance for you to be successful in this area, but you need to want to come up with a unique, or an original idea, and then you can compete against other coffee shops in Ho Chi Minh City, for example. Okay, so business ideas are very important when you start up your own business, right? Okay.
especially when you jump into a saturated market, for example, saturated market. Now, if the market is very new, so it's okay. Yeah, so there is a very high likelihood that you will be successful. But if you join in a saturated market, right, so there's little chance, there's little room for you to be successful, right, in this market. For example, saturated, right, gọi là thị trường bão hòa em ha. Thì cái cô muốn nói đây của mình là ý tưởng kinh doanh nó rất là quan trọng khi mà em muốn vào một cái ngành nào đó, đặc biệt là cái thị trường mà đã gọi là saturated, tức là sao em, thị trường bão hòa. Thì như cô cho em ví dụ đó là khi mà em vào được, em muốn mở một cái quán cà phê đi, mà em thấy rõ ràng cái thị trường mà quán cà phê ở thành phố Hồ Chí Minh của mình, hay là nói Việt Nam nói chung đi ha, nó đã bão hòa rồi, tức là có quá nhiều quán cà phê với nhiều phong cách, nhiều cái chiến lược khác nhau rồi, mà mình vào cái thị trường mà gần như đã bão hòa như vậy thì mình rất khó thành công. Và muốn thành công mình phải có gì em? Original idea. You need to come up with original idea, right? Yeah, so you have to come up with unique or original ideas, different ideas, an idea that stands out from the crowd. An outstanding ideas, an idea that stands out from the crowd. Yeah, em phải nghĩ ra một ý tưởng nó phải khác biệt với đám đông, nó phải xuất sắc thì em mới có thể thành công được. Yes. Còn nếu mà thị trường mà chưa bão hòa thì ok, em có thể có rất nhiều cái đất cho em ở đó, có nhiều cái không gian cho em để phát triển trong đó. Yes. So what I would like to say here is that business ideas are very important. Yes. Now from the reading section today, we're gonna read the two articles. Yes, the two articles here about the very good business ideas, right? Okay, from two startups. So the first article is what internet with kids discount idea makes billions in 2 years. Okay, and this is the image, the photograph of the founder of this idea, right? And this is the discount idea. Yeah. WizKids, what's about WizKids here? There's a term here, WizKids. Okay, internet WizKids discount idea makes billions in 2 years, billions of dollars. It's a large amount of money. So now let's talk about WizKids. Do you know anything about WizKids? Is it a term? What does it mean by WizKids? Yeah, WizKids. What does it mean by WizKids? Oh, yes, that's right. Thank you for the answer from Tung Minh, right? So kid means, a very young person. Yeah, a person who is at a very his or her young age, okay? But you know what? They have brilliant ideas about something, right? They are really good. They are really skillful. They are gifted, right? Okay? Yeah, so, and they are successful at a very young age, right? So they are considered to be what? A whiz kid. So here we have this is the man here. Okay, the man here is a whiz kid, right? And he's got a very good idea here. This is what discount idea on the internet. Okay, and let's find out here how did he found the company, right? How did he establish the company, and how profitable, right, has it been? And this is the first article here, right? And number 2, you see what is another idea. Help with exports. Yeah, and this is the image of the founder. Her name is, okay, let's find out her name. Her name is Sandra. Okay, then let's find out what she did, right, to become successful in her business. Yeah, so these are the two articles that you have to read. And when you read these two articles, you are expected to complete the table here, which is about these two companies, these two business ideas. Okay. So the article A about the discount idea on the internet, and article B about the exports. Yes, and I would like to answer the same questions here. The first one, you have to find out the name of the business, the name of founder, the age of the founder, how old they are at the time when they established the company, and the age of the business at the time of writing. I mean, how old is the business, right? Are you just consider the time when this article was written? It's not now, right? Em đi tính cái khoảng cái tuổi, cái là sao cái gì ha, cái thời gian mà cái công ty đó đã hoạt động được bao lâu rồi tính tới thời điểm viết cái cuốn sách này, viết cái tác phẩm này, chứ không phải tính tới năm 2022, tại vì sách này đã được xuất bản lâu rồi, cho nên tính tới thời điểm mà viết cái bài article này á, thì doanh nghiệp đó đã được mấy năm rồi. Yeah. Let's see.
You want know what the what the question means here, the age of the business at the time of writing. And number 5, you have to find out the location of the new business, right? The city and the country. I mean that where it was founded. And that's one, the number of employees, how many people worked for the company at the time. And then what the business ideas is, sorry, what the new business is or does. I mean that you have to tell me the operation or the activities of the company. Okay? So now there you go. I would like you to read the article here and then you note down the answers to the questions here. Yes. Okay. There you go. I think that you need around 5 to 7 minutes for these activities. All right. But if you are ready or if you finish, right, just type the answers in the chat box. Okay. We deal with Article A first and then Article B. Yeah. Đánh nhờ bà.
hay đánh như đây. Cái này đã da chảy rồi đó, nói chung là đọc như đâu. Sẽ đi đây. F1 rồi. Đấy rồi, thứ S em ơi. Ok, mình đã làm trước. Proportion. Man. Chịu. Em ơi, rồi nhào ra thảnh thơi đây mình đọc. Nó chủ quan em ơi, bảo nó chủ quan. Coi đọc lại từ. Dear Library. Okay, so I got the answers from some of you, right?
All right, so let's get started with the article A, which is about the internet with kids to scale idea makes billions in 2 years by Jonathan Birchall. Okay, so the first question is about what the name of the business, right? And you said this is what the Gripen, yeah, Gripen. We can find this in the line number 10. Yes, so you can refer to line number 10 to find out the name of the company. Google is preparing to buy Gripen, his 2-year-old company, for $5.3 billion, according to reports. Yeah, this is the name of the company, Gripen, and it is repeated right so many times in this article. Gripen here, Gripens here, and Gripen here. So this is the name of the business. Okay, so let's find out. You know what? How this man here right founded his company. So let's have a look at the first paragraph. Andrew Mason, this is the name of the founder, right? So this is the answer to question number 2, the name of the founder. Here you say Andrew Mason. Andrew Mason, yes. At first, where he just studied music at university, where he dreamed about making his riches as a rock star. Okay, so his major back in the day when he was in university, his major was music, and he would like to make money, right? To earn money as a rock star, and we have the expression here, what make his riches as a rock star. So I would like you to underline this expression, make his riches as a rock star. Okay. Một cái cách học từ vựng mà rất là hiệu quả đó là em lọc từ vựng từ bài đọc nha. Thì em nên nhớ khi mình đọc bài không phải để mình trả lời câu hỏi, mình còn chắc lọc ra từ vựng để mình học nữa. Thì trong bài này cô thấy một cụm rất là ok, rất là hay, đó là make somebody's riches answer. I mean that you would like to earn money um, by doing a job. Yes. So, for example, back in the day when I was a child, I dreamed about making my riches as a businessman. Yes, okay, as an entrepreneur, for example. Thì khi tôi còn nhỏ ha, tôi mong muốn sau này mình trở nên giàu có bằng cái nghề gì đó. Thì em muốn là mình muốn làm giàu bằng cái nghề gì thì em sẽ dùng cô cấu trúc này ha. Make my, nếu mà nói về em thì là my ha, còn nếu mà nói về người nào đó là his hay là her thì em bỏ đây một câu ha, somebody's đây nè, là của ai ấy. Make somebody's riches, yeah, as sau đó cho cô một cái công việc. Tức là em muốn nói là em muốn làm giàu, em muốn kiếm tiền bằng cái nghề gì đó thì em dùng cả cấu trúc này giùm cô. Okay. Yes. Okay, so this is a good expression, right? So he back in the day when he was in university, where he studied music, right? He dreamed about making his riches as a rock star. He would like to become a musician, right? A rock musician, yeah, to earn money. Instead, the 19-year-old decided to set up an internet business that offers discount on everything from restaurant meals to hair transplants and yoga classes. So you know what? This is his dream when he was in university. But when he turned 29 years old, right? He had another idea. He had another plan for his life, and he decided to establish a business, an internet business, right? That offers his business, right? Aims to offer discounts on everything, on every service or every product, right? From restaurant meals to hair transplant, right? So like for those who are bald, I mean for those who lose their hairs in the on the forehead, so they can use this service, right, to transplant hair, like to a new hair. Okay, for those who are bald, bald, cái người mà bị hói á, thì họ sẽ làm cái tóc đúng nè, bald. Yeah, agitate, right? So maybe what they'll be interested in this service, right, like hair transplant. Yeah, that's it. Hair transplant, right? Service is for bald people who lose their hair. Okay. Yeah, so
This is the what the idea of the business, right? This is also the answer to the last question, what the business, what the new business is, and you underline this phrase. So it offers discount on everything from restaurant meals to hair transplants and yoga classes. Yeah, that's it. So this is the answer to the last questions. Yes. Or you can say like offer discounts on a range of products and services like restaurant meals, hair transplant, or yoga classes. That's it. Okay. You got the same answers, right? Okay, so and the big idea is about to turn him into the latest web billionaire. Okay, so this is the answer to the last question, right? The name of the founder is Andrew Mason. Yes, and next one, the age of the founder. What? How old was he at the time he established the company? You say what? 29 years old. Yeah, that's right. Here you say what the 29-year-old decided. So it's another way to write down. You know what the a noun to create a noun. You can say what 29. You put a dash year, a dash and old, right? So it's become a noun. Yeah. Đây là cách tạo ra một cái danh từ khác, đó là em dùng cái dấu gạch nối ha, và nhớ cái year sau này không có s, dù cho là 29 thì số nhiều nhưng mà không thêm s, và ở đây như là the 29-year-old tức là một cậu thanh niên 29 tuổi. Ok, và em kết hợp cái từ đó dùng lại thì sẽ tạo ra một cái danh từ. Yes. So it means that at when he established his company where he was 29 years old. Okay. What about question number 4? The age of the business at the time of writing. And you say what? This is 2. Yes. You have a look at the next paragraph. Paragraph number 2 and line number 11. Google is preparing to buy Gripen, his company, his old 2-year-old company. Right. So this is what 2-year-old. Okay. This is the answer. Yeah, 2-year-old company. At the time, his company was 2 years old. And you put here what 2-year-old company vào cách hình thành danh từ nữa. Khi có cái số lượng đo lường em thì em để phía trước dùm cô ha. 2 gạch ngang cô year gạch ngang old và không cái s ha. Và company đặt trước như một cái tính từ bộ nghĩa cho nó. 2-year-old company. Yes. Okay. And what about the next questions? The location of the business, right? You say where is it? Where was it started? Like in Chicago. In Chicago, you find this in where is it? In paragraph, the last paragraph, where line number 20, 41 and 42. Gripen employs about 1,000 people. That's why I said the number of employees at the time was 1,000 people. And this is the number of employees working for him. Yes, so 1,000, about 1,000. Yes, and mostly based in Mr. Mason's hometown of Chicago. Yeah, Chicago is his hometown, also the place, the city where he established his company. Yes. All right. So the answer to question number 1, 2, 3, 4. Number 5 is what? Chicago, and the number of employees, how many? About 1,000. Yeah, that's it. So these are some basic some general information about this company, right? This brilliant ideas. This a discount ideas on the internet, right? Invented by Andrew Mason. Okay. So now there are some more paragraphs, right? Okay, I would like you to read the rest of the paragraphs, the rest of the articles, right, to find out more about this company. You know what? Google is preparing to buy Gripen. The first paragraph is about the general information about the company, about the founder, about the activities of the company, and then number 10, you move on to what development of the company. Okay. Google is preparing to buy Gripen, his 2-year-old company, for $9.3 billion, according to reports. The proposed deal will put Mr. Mason in the group of young internet billionaires, including Mark Zuckerberg of Facebook and Google founders, including Larry Page and Sergey Brin. Okay, so just after 2 years founding the company, and now and then he got a very good offer from Google, and he got a good chance to become one of the billionaires, like Mark of Facebook, or Larry Page and Sergey Brin of Google. That's it. Okay. Yeah. So proposed deal, deal, right? It's kind of offer a transaction between two companies. Yes. The site offers vouchers named Grippins that can be spent at participating retailer. This is what the operation, how the idea works.
Yeah, the site, I mean, you know what? The website Gripen, his company, or his website, the site offers voucher like, you know what, the gift certificates, right, named Gripens that can be spent at participating retailers. Every user gets a discount offer based on his or her location and profile, but these huge discounts expire unless enough people sign up. Yeah, this is, you know, how the idea works. The trend described as social buying has spread rapidly across the web, and Griffin was described by Forbes as the world's fastest growing company. Its explosive growth and healthy profits has convinced Google to dig into its deep pockets. So dig into its deep pockets, like, you know what, they try to buy the company. Yes, so explosive. What's an explosive? Explosive means, you know what? Something that is really great, right? Explosive growth. I mean that unimaginable growth. Yes, I mean the very fast growing company. Yeah, explosive growth and healthy profits have convinced Google to dig into its deep pockets. I mean that they would like to pull the trigger, like they would like to pull all of to pull all the money they have, right, to possess this company. Động từ rất là hay mà dig into đây của mình là đào, nghĩa đen của nó là đào vào cái gì đó, mà cái câu này của mình có nghĩa là chính vì sự phát triển bùng nổ của công ty của ông Andrew, của bạn Andrew này đã khiến cho Google muốn dốc hết tiền túi của mình để mua lại công ty này. Dig into its deep pockets là dốc hết tiền túi của mình để mua cái gì đó. Yeah, dig into its deep pockets. Yeah. Cái dig bình thường nghĩ đen cái là đào thôi em, nhưng mà trong câu này là dig into the pocket, đây của mình là dốc hết tiền ra để mình mua cái gì đó. Yeah, like you pull the trigger to buy something. Yes. Pull the trigger to buy something. Trigger bình thường có nghĩa là gì em, cái cò súng á, đúng không? Cái trigger mà em gun á, cái cò súng nếu em muốn bắn thì em phải pull the trigger, tức là em kéo cò, đúng không? Thì khi đây của mình nó có nghĩa là pull the trigger to buy something của mình đó là gì em, kiểu cũng dốc hết tiền để mua gì đó đó, em dốc hết tiền để đầu tư vào một cái lĩnh vực gì đó hay là để mua cái gì đó, thì nó có nghĩa là pull the trigger to do something, pull the trigger to do something. Or here we have word dig into its deep pockets, right? It is believed to have started its bidding, right, at $3 billion, right? Bidding, like here, what does it mean? Like it's an offer to buy the company, right? And it starts at the price of $3 billion, a price that has been steadily rising over the past few weeks. Okay. Yes. And Mr. Mason appears to be a man who knows his worth. In April, it was reported that he turned down a $2 billion offer from Yahoo. Yeah, Google was not the only one that aimed to buy this company, to buy Griffin. There was another company named Yahoo, right? They make an offer of $2 billion. $1 billion less than Google. Okay, say $2 billion offer, but you know what? He turned down, like refuse, you say no, yeah, to the offer. When you say no to the offer, it means that you turn down. Okay, it means to say no. Appears to be, right? Here we have what appears means seem. Bình thường em có động từ appear, nó có nghĩa là xuất hiện, đúng không? Nhưng mà trong trường hợp này nó không có nghĩa xuất hiện, mà nó có nghĩa là dường như là Mr. Mason dường như là hiểu được rằng là cái người đàn ông mà biết được giá trị của mình. Mà appears means what, seems to be a man who knows his worth, who knows his value. And in April, right, it was reported that he said no to a $2 billion offer from Yahoo, right, because the valuation was too low. Yeah, you see what you make a comparison here between the offers, right, from Google and from Yahoo, right? Groupon employs about 1,000 people, mostly based in Mr. Mason's hometown of Chicago. It is active in more than 80 countries. So this is a large-scale company. It's a multinational company, and they have run their business, right, in 80 countries, and it's growing at the rate of 10% a week by adding new users through Facebook and Twitter. That's it. All right, so now you understand more about this business idea, right? This cow idea on the internet invented by Andrew Mason. Yeah. Okay, and now we move on to article number 2, article B, and with the same questions, right? You find out the same information here. Okay, so now let's get started with the first one, the name of the founder. You say what? No, the name of the business. Okay, you say what? Tinker. Yeah, Tinker is the name of the business. How do you find that?
How can you find that? You have a look at paragraph number 4, I guess. But so no, paragraph, yeah, the paragraph number 4 and the first sentence, right? Line number 24. Jinka. Is it the name of the company, the four-person company she founded in Buenos Aires? Okay. So this is what the company with how many people? Four people. But then you put here what? Four-person company. So again, like here you say what? A 2 euro company. And here we have what? A four-person company. Đây là cách tạo ra danh từ rất là chứ các bạn biết rồi đúng không? Mình để số lên trước danh từ nha. Mình sẽ nói một công ty 4 người thì thay vì mình nói là my company has four people thì em sẽ đổi lại yeah, okay, so it is a four-person company. I mean that there are four employees in the company working for the company. Is it? Okay, so Dinker is the name of the company, and the company has like four people. Yes, four. So this is the answer to question number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right, the number of employees 4. Yes. And then the name of the founder, who was the founder of this business, and say what the paragraph number 2. Just over a year ago, Sandra Felsenstein, a 27-year-old former industrial engineer, decided to start a business that would try to link these two groups. Yeah, so the name of the founder is what the woman, right, named Sandra Felsenstein. Yes. And at the time, how old was she? She was what, 27 years old. Yeah, 27. Another way is right to establish now here a 27-year-old former industrial engineer. At the time, she was just an industrial engineer. She was not a businesswoman, right? Yes, but she decided to start a business, right? That would try to link these two groups. So what these two groups? So what are they? So you get back to the first paragraph. Scattered around the world are many thousands of micro manufacturers of craft items such as jewelry and handbags, often offering high standards of design and quality. Scattered, like throughout the world. Okay, this here, there, for example. Okay, so scattered, like to be put right in different areas and different regions right around the world. That's it. So scatter kiểu như là rải rác em ha, nằm rải rác khắp nơi trên thế giới là các rất là nhiều hàng ngàn những cái doanh nghiệp nhỏ lẻ micro, okay, it's very small, manufacturers, những cái nhà sản xuất nhỏ lẻ ha. Craft items, craft items were handmade items such as jewelry and handbags, often offering high standards of design quality. However, most have little idea of how to sell their products in international markets. You know what? They have they have supply already, but they don't know how to to sell the product right in an international context in foreign countries. It's kind of locally produced and consumed products. Nó chỉ là những cái sản phẩm gì em được sản xuất và tiêu thụ ở cái nơi đó thôi, chứ nó không biết cách để có thời gian phát triển ra thị trường quốc tế để làm tăng doanh thu. Yeah, this is the problem. Okay, this is the first link. I mean, producer, manufacturer, micro manufacturers all over the world. Okay, with offering high standards of design quality, but they don't know how to sell the products right to foreign countries. And then the second link, the second party. At the same time, retail outlets are eager to get their hands right. The first link is what? Micro manufacturers. The second link here is what? Retail outlets. Yes. So at the same time, retail outlets are eager to get their hands on products that look new and different. They want to get their hand on something, means that they would like to get engaged in something. They would like to join in something, right? So they want to get their hands on products that look new and different, but very difficult to discover them. So they have the what demand, but they don't know the supply, where they're gonna get the products for their store. Okay, so see what there's a gap between these two groups. There's a gap, right? So now Sandra, she found out a way to bridge these two great links, right? They want to she wanted to connect micro manufacturers, the supply, with the retail outlets, the demand. Okay. So now her job was to bridge the gap. Yeah, was to connect these two links. So here we have what to link these two groups. So these two groups here, the first one, micro manufacturers, and second group we have what? Retail outlets. So the answer to the question, the last question, right? What the new business is here, what to connect or to bridge the gap between the micro manufacturers and the retail outlets. That's it. So as you find the answer here, yeah. So you say 5 buyers for micro manufactured products and handle shipment, custom formalities in exchange for production of sales revenue. Okay, what else?
Yeah, links micro manufacture of craft items to retail outlets and distributors. Yeah, that's very good. Yes. Now you understand, right, the activities of this company. Okay, and yes. And now she would try, right, to link this to growth. Her approach was to find a series of high quality manufacturers in her native Argentina, a country with a good reputation for design. So we have what reputation for? Yeah, have reputation for something means that you are famous for something. Yes. Một cụm từ nữa chỉ sự nổi tiếng anh ha. Khi mình nói thì em quen cấu trúc là be famous for ha. And now we have the another second half reputation for something. Yeah, nổi tiếng với cái gì đó. Yeah, so have reputation for something. Like you can say like Ho Chi Minh City has a good reputation for street food, for example, right? Have reputation for design, yet poor connections to the rest of the craft trade worldwide and linked down with shops and distributors, companies elsewhere. Yeah. And then our Dinker, right? Her company, she founded the company named Dinker. And at the time, there were only 4 people working for the company. She founded in what Buenos Aires, right? Yeah, this is the cities. Yeah, Buenos Aires is now showing signs of success. Miss Fashion Star has organized links with 30 Argentinian companies that have agreed to let Dinka promote the goods in export markets, right? To be more particular, so this company will promote the goods were in the export markets. Yeah, under these deals, Dinka will find buyers for their products and handle shipments and custom formalities in the general proportion of sales revenues. Yeah, that's it. So they work like what the the middleman, okay, the middleman, like the merchants, right? They try to connect suppliers with the consumers. That's it. And they have to deal with the all kind of things related to what shipments and custom formalities. Well, what is by custom formalities? Yeah. What is my custom formalities? Everyone, what does it mean by custom formalities? Now this one, right? Custom formalities. What does it mean? Custom formalities. When you export a kind of product, right, a product to a foreign countries, you have to go through the custom formalities. Like your products must be checked. Yeah, must be scrutinized, must be censored before it is actually transported, right? Yeah, that's right, to a foreign country. So if you meet all the requirements of custom formalities, right, the products will be exported, will be transported and will be sold in a foreign country. That's right. The custom đây của mình là hải quan và custom formalities của mình là thủ tục hải quan. Đúng rồi, khi mà em muốn xuất khẩu một cái sản phẩm qua nước ngoài thì em phải trải qua cái thủ tục hải quan. Sản phẩm của em sẽ được kiểm tra xem là nó có đáp ứng yêu cầu hay không của từng quốc gia đó. Mỗi quốc gia sẽ có những cái tiêu chí khác nhau về việc xuất nhập khẩu. Cho nên là công ty họ sẽ chịu trách nhiệm về cái khoản này luôn, là xử lý cái thủ tục về hải quan. Đúng rồi đó. Yes. Okay, và cái việc vận chuyển sẽ handle hết luôn. Okay. Yeah, so under this writing her company will find buyers for their products and handle shipments and custom formalities in exchange for proportion of sales revenue, and they will be shared, a proportion of sales revenue of sales profits. That's it. She has led the foundations too for establishing a network of retail outlets in other countries, arranging connections with retailers in Chile, Peru, and Ecuador as a first step. So now, at first, her company were just established, right? Were just operated in Argentina, but then she would like to expand, her business right in other countries, in neighboring countries like Peru, Chile, and Ecuador, right? These are, what the countries in Southern America, right? While starting up a distributor in Austin, Texas, right in the U.S., and she hopes will help them enter the potentially large U.S. market. Yes, so she tried to get her products right, her country's products right, consumed by the people in the U.S. because she believes that U.S. right is the potential market. Ms. Fashion Star said that it is also exploring several opportunities of finding retailers in Europe, right? So she has a very
she's quite ambitious, right? So not only in the US, she would like to expand her market, right, in European countries like Spain, Italy, Germany, and Switzerland, okay? Where she thinks what sizable sales could be established for Argentina and make goods. Yeah, so now we have another sizables. Yeah, sizable. Để có tính từ mới ha, cô nghĩ ra các bạn biết chữ này size là kích cỡ đúng không? Nhưng mà khi ra tính từ sizable nó có nghĩa khác, đó nghĩa là gì em? Gia tăng. Yeah, where she thinks sizable sales could be established for Argentina because I mean that she believed that right Argentinian companies will be able to increase sales right in other countries like European countries like Spain, Italy, Germany, and Switzerland. Yeah, sizable, I mean what increasing. Em nói cho cô tính từ này ha. Sizable tức là có khả năng phát triển, có khả năng tăng mạnh, ok, có khả năng mở rộng. Yeah, sizable sales là cô ấy nghĩ rằng cái doanh thu sẽ gia tăng ha, doanh thu có thể được gia tăng ở các quốc gia đó. Okay. Sizable sales, increasing sales. That's it. Okay, so this is all about what the 2 billion ideas, right? Invented by these two people, right? They are very young, but they had brilliant ideas, right? And these are the ideas that what people had never done before. And I could say that this city is not a saturated market, so they stand a very good chance to become successful in this area. So again, if you want to run your business, right, the very first thing you have to think about is the business idea. Okay, your business idea must be different, must be outstanding, okay, especially when you run your business in a saturated market, okay. But if you run your business right in a new market, right, the market in which people have never joined, okay, so you have a very good chance to become successful. Yes, so business idea is very important, right? You have to take them into serious consideration when you start up your own business. You shouldn't copy other people's business ideas because you're gonna work, you are about to fail if you copy other people's idea. Because why? It can work for them, but it may not work for you. Okay, so you have to think about the business idea, okay, of your own. Okay, that's it. All right, so we finished the reading section here, and now I would like to give you a topic for the speaking test, okay, or maybe for presentation. So my topic for you is that I would like you to um, make a presentation about what your business idea is. The topic for presentation. Ồ. Like, or if you want to start up your company, I know that a lot of students, right, would like to start up your own business, right? But I would like you to now just present your business idea, what you would like to do in the future, okay? Or the second topic for you is that you don't have to present your own topic, your own business idea, but you just want to present a business idea that you believe, that you think is brilliant. Yes. Present a business idea that you think is brilliant. Yes, okay. There are two topics for you to choose. Right, number one, you can present your own business idea. Just imagine in the future you would like to start up your own business, right? So what's your business idea? Okay, how it's gonna work? Okay, and why you would like to realize that idea, for example. But if you don't have your own business idea, just look around and then you pick up, you select a business idea that you think is brilliant, and then you make a presentation about that. Okay, yes, there are two topics for you. Thì đây là như nãy cô nói, bài thi speaking của mình thì cô đang chưa có đưa ra cái quyết định cuối cùng, nó còn tùy thuộc vào tình hình một chút xíu. Nếu như mà mình tiếp tục học online sau Tết luôn á, thì chắc là mình sẽ không thể nào mình làm thuyết trình được. Nếu có chăng là làm thuyết trình online, nhưng mà nếu làm thuyết trình online thì nó sẽ là một cái
hơi một gánh nặng một chút xíu, tại các bạn phải làm việc từ xa với nhau, chuẩn bị slide PowerPoint này cô nghĩ nó sẽ hơi cực. Yes. Nhưng thì cô sẽ nghiêng về hướng là mình sẽ giống như câu hỏi topic như thế này, bạn chuẩn bị và bạn trình bày cô trong vòng 2-3 phút, không cần phải slide PowerPoint. Còn nếu như mà sau Tết mà mình có thể quay trở lại học offline á, thì cô nghĩ là mình sẽ làm thuyết trình một nhóm 2 hoặc 3 bạn tùy. Thì cô chỉ cho các em topic để em suy nghĩ trước thôi. Bạn nào muốn làm thuyết trình thì chuẩn bị ha. Thuyết trình thứ nhất là em có thể chọn thuyết trình về cái ý tưởng kinh doanh của em. Ví dụ sau này em muốn làm startup thì cái ý tưởng của em sẽ là gì, phải phân tích ra từng phần ha, nó là gì trước cái đã, sau đó là tại sao lại muốn làm như vậy, và cái em phân tích cho cái SWOT analysis của em. Okay. Với cái ý tưởng kinh doanh đó thì cái SWOT analysis của em làm cho cô cái SWOT analysis. Okay. Yeah, các bạn có biết SWOT là gì rồi đúng không? Strength mà, weakness, okay, with strengths, weaknesses, opportunities and threats. Thì với ý tưởng kinh doanh đó em phân tích là điểm mạnh của em có gì, điểm yếu của em là gì, cơ hội dành cho cái ý tưởng đó là gì, và những cái rủi ro gặp phải nó là gì. Rồi, còn nếu em không có thì em có thể lượm lặt ở đâu đó một ý tưởng kinh doanh mà em cho rằng nó rất là xuất sắc thì em phải trình bày lại. Có rất nhiều ý tưởng kinh doanh, ví dụ như em có thể mô tả về Shopee nè, cái trang thương mại điện tử, hoặc là fintech. Các bạn nghe nói về fintech rồi đúng không? Finance technology thì các ứng dụng về tài chính đó, ví dụ như em có ví Momo nè, đó cũng là một cái ví dụ về fintech. Thì em có thể trình bày về cái ví Momo, cái ví điện tử ha, ngày nay người ta sử dụng như thế nào, nó có mang lại những cái gì cho người ta. Ok, hoặc là em có thể business idea, ví dụ em có thể mô tả về Grab chẳng hạn ha, dịch vụ xe ôm công nghệ đó cũng ok. Em nói chung có rất nhiều, thì em cứ suy nghĩ ha, coi như thế nào. Rồi, thì đây là cô cho 2 topic trước. Nói chung cái topic cô cho là sẽ liên quan tới bài học, cho nên là em cứ bám theo đó, em chuẩn bị giùm cô ha. Rồi, Mình sẽ lấy một đứa tinh ra để check coi là con này có chậm không. Con này có thể là mình lấy ra để nó thuyết trình được nào. Nếu các bạn có hứng thú thì các bạn có thể tự lập nhóm với nhau 2 bạn đi ha. Tôi nghĩ là 2 bạn là được rồi, 3 bạn nó sẽ hơi bị nhiều. 2 bạn thì làm thuyết trình cho cô có thể trước Tết mình sẽ có vài nhóm làm thuyết trình. Nếu làm thuyết trình thì coi như em sẽ không thi speaking vậy thôi. Nếu sau này mà có kiểu kiểm tra thi speaking thì lúc đó mình sẽ thi, em không còn phải thi nữa tại vì em đã thuyết trình rồi. Thì các bạn có thể suy nghĩ coi là muốn làm từ đây đến trước Tết là mình còn 2 tuần nữa đúng không? Thì các bạn có thể làm và thuyết trình cho cô vào cái buổi trước nghỉ Tết, cái tuần trước nghỉ Tết á, là coi như cô lấy điểm speaking luôn cũng được. Còn nếu không thì cái topic này nó sẽ thành một cái câu hỏi trong bài thi speaking của mình sau này. Các bạn nào muốn làm không? Trước Tết. Hoặc là ngay sau tuần theo Tết luôn. Đông Nghi, em muốn làm trước Tết hả? Dạ. Ok. Rồi vậy đây là topic cho em ha. Nói chung là tùy vào cái tình hình đó, nhưng mà nếu bạn nào chọn làm thuyết trình thì sẽ không phải thi speaking vậy thôi. Còn thuyết trình trước thì sẽ không thuyết trình sau vậy đó. Ok. Rồi bây giờ các bạn giơ tay đấy ha, mình sẽ tự chọn nhóm. Bây giờ cô có 3 nhóm rồi đó. Hồi nãy là bạn Đông Nghi, bạn Thúy Quỳnh và Thanh Hoa. Thì không biết là 3 bạn này có làm nhóm chung hay là làm nhóm riêng. Nói chung là làm nhóm gì thì làm một nhóm mình chỉ 2 bạn thôi, nó sẽ giảm bớt cho em cái việc mà trao đổi qua lại với nhau. Cái là topic này cũng không có quá lớn để mình làm với 3 bạn. Cô muốn mỗi bạn sẽ có nhiều cái thông tin để trình bày nhiều hơn nha. Có đất nói á, có cái không gian để mình nói được nhiều hơn để cô có thể đánh giá được đúng kỹ năng speaking của mình. Ok. Rồi bây giờ cô có thêm bạn Ngọc Diệp nữa, thì chắc là 4 bạn thôi ha. Chọn topic này thì em sẽ chuẩn bị cho cô một cái slide PowerPoint thuyết trình. Nếu được thì mình sẽ thuyết trình vào trước Tết. Nếu mà trước Tết cô làm không kịp thì mình sẽ chuyển qua tuần đầu tiên sau Tết. Đó. Nói chung là sẽ còn rất nhiều topic đằng sau cho các bạn. Các bạn không thuyết trình lần này thì có thể thuyết trình buổi sau cũng không cần phải lo ha. Ok. Đúng rồi, vì nó còn phải làm này đâu. Không có gì áp lực cả. Bài này nếu em không thích thì em có thể cho bài sau. Nói chung mỗi cái đề, một cái topic, ví dụ bài sau về marketing rất là hay thì có thể mình không làm bài này thì mình bài sau cũng được. Nói chung đây là lựa chọn các bạn nha, cô không ép cái topic cho các bạn. Các bạn thấy topic nào các bạn thích thì các bạn làm thôi nha, chứ cô không có ép ra mình chỉ các bạn đó là làm cái topic số 7, bạn này làm cái số 8, cô không ép. Em chỉ chọn topic này em thích thì em thuyết trình.
Rồi, thì các bạn vừa mới giơ tay đó ha, thì các em chuẩn bị tự lập nhóm, ok, chỉ còn tới buổi thuyết trình và đọc rõ cô nhóm mình có bạn nào để cô ghi chú điểm lại thôi. Yes. Và mình sẽ học, mỗi buổi mình sẽ học và đến buổi cuối cùng thì cô sẽ dành ra khoảng nửa tiếng cuối cùng á, thì cô sẽ cho mình thuyết trình nha, chứ cô không dành hẳn ra một buổi mình ngồi thuyết trình ngay từ đầu đến cuối á, không thì sẽ rất là mệt. Yes. Cho nên là mình cứ học đi, rồi cái cuối giờ cô sẽ để lại khoảng nửa tiếng thì sẽ có khoảng tầm 2 nhóm thuyết trình. Các bạn nhớ là thuyết trình bày của mình thì chuẩn bị của tối đa 10 phút thôi nha, đừng có qua khoảng 10 phút. Hai bạn tối đa 10 phút, tức là mỗi bạn sẽ nói tối đa là 5 phút. Hình thức thi speaking á, thì sẽ thi nếu mà như cô nói đó, là nếu mà mình không đi học offline được mà vẫn học online cho đến hết cái học kỳ này luôn á, thì mình sẽ thi speaking, và lúc đó thì cũng là những topic này, nhưng mà em chuẩn bị bài nói riêng của em tầm 2-3 phút, em rút gọn lại và em trình bày giống như bạn nào thi IELTS rồi sẽ giống đó, tức là em được cho một cái chủ đề và em sẽ trình bày cái nội dung cái chủ đề đó trong vòng 2-3 phút. Okay. Nếu bạn thuyết trình thì sẽ dài hơn, nếu mà bạn thi speaking thì bạn sẽ nói ngắn hơn, và sau đó khi bạn trình bày xong thì cô sẽ hỏi chị em 1-2 câu vấn đáp nữa mà liên quan tới cái chủ đề. Ví dụ như em thuyết trình về cái business idea đúng không, thì nếu trong quá trình cô nghe em mà cô thấy chỗ nào không rõ thì cô sẽ hỏi lại, hay cô cho một câu hỏi mở rộng thêm mà cũng liên quan tới topic em vừa mới trình bày. Vậy đó, thì đó là phần thi speaking. Okay. Rồi thuyết trình cũng vậy, sau khi em thuyết trình xong nếu cô có chỗ nào chưa rõ hay cô muốn hỏi thêm thì cô sẽ hỏi thêm một câu hỏi, nói chung là như vậy. Okay. Rồi thì bây giờ đến cuối, các em từ đây đến tuần sau mình vẫn học bình thường ha. Rồi tuần sau thì sẽ confirm lại giùm cô đó là cái tuần sau đó nữa là nhóm nào thuyết trình. Bây giờ mình đang có ngày 5 tháng 1, tuần sau của mình là 12, 19. 19 là buổi cuối cùng của mình nghỉ trước Tết nè. Ok. Thì ngày 12 tuần sau cô sẽ xác nhận lại là bữa 19 là sẽ, hôm ngày 19 là sẽ có bạn nào muốn thuyết trình. Chứ đừng có để là đăng ký xong rồi tới ngày đó em chưa sẵn sàng, không thuyết trình là không được. Đã đăng ký là mình phải trách nhiệm với cái lời hứa của mình, là mình phải làm luôn. Rồi xong sau đó sau Tết thì vào ngày 9 thì ai thuyết trình, ví dụ vậy. Thì cái ngày 12 mình sẽ xác nhận lại danh sách. Hôm nay là cô cho topics thôi, em muốn chọn từ sách nhóm gì đó, rồi tới ngày 12 cô xác nhận lại danh sách cụ thể là ngày 19 bạn nào sẽ thuyết trình trước. Ok, vậy nha. Rồi. Còn các bạn nào mà hôm nay không thuyết trình thì cứ đừng lo, mình sẽ còn có rất nhiều topic đằng sau nữa. Okay. Rồi. Yeah, that's all about, what the reading section, right? So you have read the 2 articles, right, about 2 business ideas, right, 2 good business ideas, okay? And now I would like you to move on to the skill sections, right, of the this unit. Yeah, skill sections. Cô sẽ không đi theo thứ tự các phần ha, nhưng mà đảm bảo yên tâm là trong một unit mỗi một unit cô sẽ đi hết tất cả các phần ha. Qua Tết mình muốn thuyết trình, ok, được em, không sao cả. Như cô nói là bây giờ với cái topic ngày hôm nay em có hứng thú không? Đó, em thích thì em làm nha. Em chuẩn bị thì em có thuyết trình trước Tết hoặc là sau Tết, tại vì trước Tết có thể là mình sẽ có khoảng, nãy cô thấy rất là nhiều bạn giơ tay á, cho nên có thể là mình sẽ không thuyết trình hết, thì mình sẽ dời qua sau Tết. Rồi sau Tết khi mình học xong unit số 8, số 9 rồi lúc đó mình sẽ có những topic khác thì em sẽ thuyết trình. Em hiểu không? Chứ em không nhất thiết là phải chọn topic này. Được, thì cô nói rồi đó, bây giờ bài số 7 của mình là nói về ý tưởng kinh doanh, về startup này nọ, thì em hứng thú thì em làm, còn không thì em chờ những topic lần sau. Ví dụ em có thể xem trước bài số 8 mình có về marketing nè, còn cụ thể thì cô phải học tới cái bài đó thì cô mới cho em topic cụ thể được. Bài 8 là về marketing, bài 9 là về planning, lên kế hoạch kinh doanh, ví dụ như vậy. Hoặc là bài số 10 mình sẽ nói về managing people, về quản trị nhân sự, đúng nè, đó. Bài số 11 về conflict, đó là về xử lý các xung đột trong công ty, ví dụ vậy. Yeah, không, topic khi mà thi speaking là topic là em phải tự chọn, mày bốc thăm, em sẽ bốc thăm nha. Thuyết trình thì không thể bốc thăm được, đúng không? Em không thể là chuẩn bị 5 bài thuyết trình, 5 cái topic rồi lên đó bốc thăm được, tại thuyết trình nó dài hơn.
Cho nên thuyết trình là em có cái khó hơn là chuẩn bị slide PowerPoint, có đòi hỏi về hình thức hơn chút xíu. Còn thi speaking này sẽ hơi áp lực chút xíu về mặt hơn xui chút xíu, đó là em phải em cô cho em trước 5 topic đúng không, trước 2 tuần thi, trước cái ngày cuối cùng của cái học kỳ của mình á, rồi xong sau đó em sẽ chuẩn bị 5 topic đó, rồi tới ngày thi em bốc thăm thôi, bốc thăm trúng topic nào thì mình nói topic đó. Ok, mà mỗi topic của em thì chừng tầm nói chừng 2 phút đến 3 thôi là tối đa là được, thì cắt giảm cái này thì bù lại cái kia vậy thôi. Nói chung là em thích cái nào thì nó, nhưng mà cái phần thi speaking thì cô chưa chắc, tại vì như cô nói nếu mà lớp mình quay trở lại học offline thì cô sẽ chuyển hết thành thuyết trình hết nha, còn nếu mà học online thì cô chỉ cho thi speaking vậy thôi. Còn nếu mà bạn nào muốn làm thuyết trình thì vẫn được, yes, không sao cả. Vậy nha, vậy tới ngày 12 tuần sau, thứ tư tuần sau cô sẽ chốt danh sách lại. Hôm nay là cô cho các bạn chủ đề để các bạn suy nghĩ coi mình thích không, và từ đây đến ngày 12 các bạn lập nhóm đi ha. Chắc là lớp mình là đang học lộn xộn đúng không? Không giống học kỳ 1 là em học trong cái lớp của mình, thì các bạn có thể lập nhóm bằng cách nào nhỉ? Nói cuối giờ đi rồi còn mình sẽ nói lập nhóm sao. Alright, okay, so now we move on to the skill sections for unit number 7. And for the skill section today, we're going to practice how to deal with numbers. I mean, how to read numbers, okay? Yes. It's very important for you to read the numbers correctly, okay? And let's have a look at the section A here. You are given different types of numbers, okay? The first one is a natural number. So it's very simple, right? To read all the numbers here, you just read from the left to the right. Like here, say what? 362, right? So there are two ways for you to read the number here. Like number one, you can say 362, okay? It's a kind of, you know what, or you can say what the 362 you can plus and right in between. This is more like British, right? But if you're more like American, you say what 362 without end. Now let me time how to read the numbers here for you. Okay, so now we move on to the skill sections, right? How to read numbers. Yeah, first one we have what natural number. Now, for example, you have the number like this one, okay? So the first way is that you can say 300. Yes, and what else? And 62. Okay, so it's like what? British. And yeah, or you can say like 362. It's more like what, American. Yes. Okay. Both of them are correct, okay, but it depends on what kind of accent where you would like to take. You like to follow. So first one you can say 362. It's a British style. And number two say 362 without end, without the conjunction end, right? It's more like American, is it? You just read from the left to the right, okay? 362, is it? 362, very easy, right? 1,841 or 1,841, is it? Yeah, so we have some word like 100. And next one we have thousand. Yeah, we have million, and then we have what, billion. Is it? So this one say what, 100. You put a straight on the first one, right? 100. This one say what, thousand. This is thờ, right? Như bạn đọc chữ này đọc thousand, nó thờ, đọc giống thờ tiếng Việt của mình. Thousand, no, it's a thousand. Like thank you, right? Think, thờ, thousand. Yes, I would like to see your tongue, right? Say the, thousand.
1000. Don't say thousand, not thou. Don't say the thousand. Thou. 1000, right? Million, million, billion, billion. Yeah, that's it. Billion. Okay, just read from the left to the right. See, 362, 1,841, 36,503, 684,321. Easy. 4,537,295. That's it. Okay, just very easy. Read from the left to the right. Okay, and that's why we have number 2. This is decimal number. Okay, decimal number. We have natural number here, and number 2 you have what? Decimal number. Dạng số thứ hai của mình là có gì em? Số thập phân. Decimal number. Yeah, so we have what the point here? Like we have 1.2. Yeah, 1.25. Yeah, that's it. Just how you read the number here. The first one you start with number 1 and you say what? Point. Nước chấm được đọc là point, đọc là dot nha. Okay, point. And then what? 25. Yeah, 1.25. You shouldn't say like 1.25. Yeah, so you have to say 1.25. You have to read number by number after the point. Yes, 1.25. You shouldn't say 1.25. That's it. But for the zero, okay, zero okay, this one, how do you say? You can say what the, if you're more like British, right, say what not, okay, point. What's wrong with that? Say not, right? So like, sao nó không hiểu này? Nó không ăn từ điển rồi, nhưng mà not này của mình theo British nó sẽ là gì em? Là không ha. Not point. Yeah, so we have word not. You can say word point. Yeah, so not point 3, 4 for example. Không biết sao nó không ăn cái số này, nó không chấp nhận. Okay, đây, okay. Yeah, so what not point 3, 4. That's it. This is more like, you know, word British. Tiếng Anh của người Anh thì người ta hay đọc số 0 là thành chữ not, hay đặc biệt là trong số thập phân hay. Yes, and or the second one you can say, you know what, zero. You can say what, 0 point. For example, you say what, 0 point 3, 4. Nhớ nha, sao số thập phân của mình là mình sẽ không đọc gộp chung lại với nhau là 25 hay 34, mình đọc riêng từng số ra sau cái dấu chấm á nha. 0.34. Okay, yes, it's more like, you know what, American. Đôi khi em có thể bỏ luôn cho cô cái chữ zero phía trước để chỉ đọc là point thôi cũng được. Okay, point 34 ta tự hiểu là gì, phía trước là zero không có nha. Rồi, okay. Yeah, so for the decimal number, is how to read the decimal number. Okay, so 1.25. Ví dụ cô cho thêm số phía sau 546. Yeah, 2546. Thì em nhớ cho cô một cái tip khi mình đọc số đó là mình có một dãy số rất là nhiều số đúng không? Thì em nhớ là mình phải gì đây? Lên giọng cho cô những số đầu tiên. You have one thing that you have to remember is that you have to raise your voice for the first numbers and then you lower your voice right for the last one. Okay? Yeah, so say what? 1.2546. You shouldn't say like 1.2546. Yeah, it's kind of monotonous, right? Very boring. So instead you say 1.2546. Yeah, and you pause a little bit in between. Nguyên tắc khi mình đọc dãy số đó là những cái giữa các chữ số, giữa các con số với nhau em sẽ ngừng một chút xíu và em phải lên giọng cho cô những số đầu tiên và hạ giọng cho cô số cuối cùng để đánh dấu cho người ta, gửi một cái signal để cho người ta đó là gì, tôi xong rồi. Còn khi em lên giọng đó là tôi chưa có xong, em hiểu không? Yes. But this one say what? 0.34. Yeah, 34. You shouldn't say like 0.34. Okay? So 0.34. Yeah, tí 4 em lại xuống cho cô, em thả dấu huyền xuống giọng 4. Tức là xong rồi, là sau con số 0 đó, sau cái dấu chấm nó chỉ có 2 chữ số là như vậy thôi. 3, 4. That's it. Or not 0.34. 0.2546. Yeah, that's it. This is, you know, the tip right for you to read the numbers more effectively so that, you know, the listeners can follow you very easily.
Okay. Yeah, this is how to read, what decimal number, right? This. And next one we move on to what the fraction. Yeah, this is the fraction, right? Và số thứ ba của mình đó là gì em? Phân số. Yeah, fraction. Next one we have fractions. Là phân số ha, fraction. That's it. So there are two parts why in the fraction. The first one we have what numeration, and number two we have what denominations. Yes, like you have a. Đây cô không đánh được cái số trên gạch ngang á, cô chỉ đánh xuyệt như vậy ha, tức là a trên b đúng không? So here we have a is called what the numeration. Yeah. However, we have b. B is called what the denomination, right? Denomination. Thế em cũng đoán được nghĩa của nó đúng không? A của mình thì gọi là phần trên tử số, mình gọi là numeration, còn B là mẫu số, mình là denomination. Ok. Thì cái này có gồm tử số và mẫu số, thì mình sẽ đọc như thế nào ha? So the first one, if you know A, it's just what? 1, okay? A is A equals to 1, and then you just say like, for example, here we have example. Example, the first situation. Like we have this one. Yes, okay, and for A, you just use chase R1. You say R1, and for what B, you say you use what the ordinal number. Yes, tử số tới với trường hợp mà cái tử số nó bằng 1 á, thì cái A đó, tử số đó thì em sẽ đọc cô là hay là 1, được chưa? Còn cái mẫu số em sẽ dùng cô là số thứ tự nha, ordinal number. Thì mình sẽ có hai dạng số là số đếm và số thứ tự, đúng không nè? Okay. First one we have cardinal number. Gọi là số đếm. Số đếm tức là sao em? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. And then we have ordinal number, gọi là số thứ tự. So we say what? 1 we have what? First. 2 we have what? Second. And 3 we have what? Third. And 4 we have what? Fourth, for example. And 5 we have like fifth, for example. Yes. Đây là ví dụ ha. Rồi, em hiểu thế nào là số đếm nha. Đây số đếm nè. Đây cũng là số thứ tự nè. Đó. Thì ví đối với con số A trên B, A được gọi là tử số, B gọi là mẫu số, numeration or denomination. Thì nếu như cái tử số A bằng 1 thì mình A sẽ đọc cô là hay là 1. Còn đối với mẫu số mình sẽ đọc số thứ tự. Đó là đây, first, second, third, fourth, fifth gì đó. Bây giờ ví dụ có 1/3 thì mình sẽ đọc là gì nha? Thì cái tử số nó là 1 đúng không? Mình sẽ đọc cô là hoặc đọc là 1, được chưa? Rồi cái mẫu số của mình sẽ đọc là số thứ tự, mà số thứ tự của 3 sẽ là gì em? Third, mình sẽ đọc là third, 1/3 or a third. Easy? Okay, easy, right. What else? We have what? 1/5 đi ha. Thì tử số của mình cũng vẫn là 1 đúng không? Thì mình sẽ đọc cô là hay là 1. Bây giờ mẫu số là số thứ tự đúng không? So là 5, mà số thứ tự của 5 đó là fifth. Yes. So say what? A fifth or 1/5. Yes. A fifth or 1/5. That's it. Đó là 1/5. Ok. Mình có một số đặc biệt đó là 1/2, thì thay vì mình đọc cô là a second hay là 1 second thì nó sẽ kiểu không có phổ biến, cho nên mình sẽ đọc cô là a half. Yes. Hoặc mình có 1/4 đúng nè. 1/4 theo lý thuyết mình sẽ đọc là gì nhỉ? Ok, so say what? A fourth đúng không nè? Theo lý thuyết là mình sẽ đọc là a fourth, nhưng mà trên thực tế thì người ta không dùng a fourth mà người ta sẽ được dùng cho con cái chữ khác, đó là gì? 1/4 thì tương ứng với là 1/4 đúng không? Thì mình sẽ đọc là sao nhỉ? A quarter. Okay, so you can say what? A quarter. And pay attention to pronunciation. Say quarter. Quarter. Don't say water, right? Quarter. A quarter. So this is the how to read the fractions here. And the second situations here we have like A is more than 1.
Ok, nếu mà trường hợp tự số của mình lớn hơn 1, tức là nó từ 2 trở lên đó. Ok, thì lúc này của mình á, A mình sẽ đọc theo dùng số gì? Cardinal number, mình sẽ đọc theo số đếm nha. Thì mẫu số tương tự như mình đó là B đúng không? Thì mình sẽ đọc theo số thứ tự, ordinal number. Cũng giống như trên. But, okay, you have to plus S. Yes, you have to plus S. Nhưng có một điều nữa là em phải thêm cho cô S vào đằng sau nó. Tại vì sao? Lúc này tưởng nó là nhiều hơn 1, tức là từ 2 là số nhiều rồi, cho nên mẫu mình phải thêm S cho cô ha. Thêm S vào. Okay. Yeah, so let me give you some example here. Like we have what the a third and ready. Now we have what this one. 2/3 để 1/3 đọc là a third. Thì 2/3 mình sẽ đọc sao? Giờ tử số đúng không? Mình dùng số đếm nè. Cardinal number is 2, đó là gì em? 2, đúng không? Okay. And then B, we have what ordinal number? So say what third. Rồi, and then you plus what S? Say what 2/3. Yeah, 2/3. 2/3. Okay. Đây, 2/3. And then we have word the this one. 3/5 đi ha, mình sẽ đọc sao? Tương tự 3 đây của mình là lớn 1 rồi, nên mình sẽ đọc câu 3 tức là gì em? 3, số đếm đúng không nè? 5 là gì? Số thứ tự fifth. Và tại vì 3 lớn hơn 1 cho nên mình sẽ thêm S vào cho cô là fifth, 3/5, 3/5. That's it, 3/5. That's why we have word the this one, 3/4 đi ha. Hồi nãy của mình là có 1/4 là a quarter, and then you change to what? 3 quarters. Thì mình không có thêm S bình thường. 3/4 ha, 3 quarters. That's it. So this is how to read the fraction. Okay, see? Nhìn thì hơi rối nhưng mà em làm nhiều lần thì em sẽ quen thôi. Okay. So now you have a look at the example here. See, very easy for you to read the numbers. This one, this one, this one, this one. You just what apply, you know, the theory here. Yes. Yeah, you read the theory very carefully, and then I know that you can read the numbers quite correctly. Is it clear, everyone? Is it clear? Okay, so now let me check, right? Yes, I'm going to give you the what the Vietnamese numbers. Okay, I'm gonna read the numbers in Vietnamese, and then you have to time the English. Yes. Okay. So say 7/10. Yeah, 7/10. Như em đánh tiếng Anh xong. 7/10. How to read the fraction? 7/10. Ok. Hồi nãy 6/10 cô quên, tại vì đó không phải là phân số tối giản ha. 6/10 còn rút gọn được nữa. Yes. Yes, 7/10. Yeah, that's very good. We have 7/10. Okay. 5/12. 5/12. 5/12. Okay. I see. Okay, yeah, so we have what, but there's some problems with, you know, what this fraction, right? Because some of you are not correct. Yeah, I mean, it is the spelling. Yeah, so we have what, this one. You say what? 5. This is a cardinal number, right? Nhớ nha, đây là số đếm em ha. Thì mình sẽ đọc là 5. Rồi 12 đúng không? Là 12. Oops. Số 12 là số bình thường đúng không? Mà số thứ tự của nó phải là gì em? Mình phải chuyển cho cô thành số thứ tự nha. Đó là gì? F và thêm TH vào, được chưa? Ok. Sau đó mình thích ask cho cô là 5 tells, như vậy nó mới đúng. Yes. Có một số bạn mà để cho cô như thế này nè, là không đúng nha. Viết như vậy là không đúng. Tại vì sao? Cái chữ tell này kết thúc của nó là VE, mà theo như VE của mình phải chuyển thành chữ F và thêm chữ TH vào và thêm số thứ tự và mới thêm S, được chưa? Nói đâu xa em chỉ còn nhìn cho cô con số 5 thôi là em biết 5 nè, đúng không? Kết thúc bằng chữ gì? VE. Thì khi em chuyển qua tới coi là gì? Đúng không? Thì cái VE em chỉ thêm F rồi sau đó em thêm TH, đúng không?
Đây, TH and then you plus S, đúng không? Fifth, đó, cái số 12 nó giống con số 5, cho nên là dụng ý của đây cô đề cập tới số 12 để kiểm tra lại cái phần spelling của mấy bạn á. Cho nên bạn nào sai thì để ý là giùm cô nha. Five toes. Đọc thì cũng còn na ná nhau, còn giống nhau nhưng mà cái phần spelling nó sẽ khác nha. Đây, five toes. Yeah, that's it. Okay, that's good. And then you move on to what the percentage. Okay, the percentage here. You just read the natural number and you plus, you know what percent. Yes, 15%, 50%, 97%, 100%, for example. Yes. The next one we have the number 4. We have percentage. Yeah, percentage. For this simple, why say what percent? Nhiều bạn đọc sai chữ này có đọc là person thôi. Nha, đóng nhấn vào phần 2 percent. Đơn vị đọc percent là đọc percentage. Percentage của mình là danh từ của nó, tức là tỷ lệ phần trăm. Nhưng mà khi mà mình đọc cái đơn vị của nó mình đọc là percent thôi nha. Percent nhấn vào 2. Yeah, like you know what? 100%, 15%, 50%, 97%. And next one is about a currency, right? Currency. Number 5. Here we have what? Currency. Yeah, for a currency, right, you have to start with the numbers. Number first, okay? You have to start with a number and then you end with the currency. Đọc mình sẽ đọc số trước em ha, và đọc cái tiền giá trị tiền cái đơn vị tiền tệ sao. Ví dụ như mặc dù là mình viết như thế này. Okay, say what? $45. Okay, $45. You have to write like this, but when you say what? $45. And that's it. Okay, $45. But when you write, you have to write this. You start with the symbol of the currency and then followed by the number. Okay, that's it. Yeah, $45. You cannot write like this. That's wrong. Yes. Okay. If you write like this, that's wrong, right? You have to put the symbol before the number. Bạn nào mà viết như thế này là sai nha. Em không được viết ký tự sau con số mà phải đẩy ký tự lên trước con số. Nhưng mà khi em đọc thì đọc ngược lại. Em cô đọc số trước cái đơn vị tiền tệ sau. $45, okay, 45 pounds, 45 euros. We have some popular currencies in the world right now. Like we have what? Dollars, right? Dollars. And then we have what? Euros. Yeah, say what? Euros. Euros. And then we have what? Pound. Đây là một số cái đơn vị tiền tệ phổ biến ha. Pound, euro. Okay. Nếu số nhiều thêm s vào giùm cô ha. Yes. Dollars, euros, pounds. For example, in Vietnam we say what? Dong. Okay. In Japan you use what? Yuan, for example. Or in Korea the currency is what? Won. Okay. Won. Or in China we use what? The currency is what? Rân miễn đi, for example. Nhân tệ ha. Rân miễn đi, for example. Okay. Thai we say what? Baht. Okay. Yeah, something like that. You need to know some popular currencies in the world. Yeah, but these are the 3 most popular, right? Dollars, euros, and pounds. Okay. All right, I have just instructed you how to read on different types of numbers here, and at home you have some time to practice by reading all the numbers here. And next time when you come back to the class, where I will give you some practices, right? Some activities to practice how to read and listen to numbers. Yes, okay. Lần sau bạn về nhà review lại cho cô cách đọc các loại số này ha. Hôm sau mình vào mình học quay lại lớp thì hôm sau tuần sau mình có tiết học thì cô sẽ cho các bạn một số activity để kiểm tra lại cách đọc số. Okay. Yes. And I think this is the end of lesson today, where as I said, right, we just have like 4 periods, right? Chắc là cô nói rõ về thời gian chút xíu. Học kỳ 1 là các bạn học 9 tuần, mỗi tuần 5 tiết, đúng không? Cô không biết một số bạn học lớp khác như thế nào, nhưng mà lớp cô là học 5 tiết một buổi, học 9 tuần, 45 tiết và 15 tiết thực học. Thì đối với học kỳ 1 tại vì dồn á, em K46 và K47, mà học kỳ 2 sẽ giải ra, mình học đồng thời cho nên thời gian mình sẽ nhẹ nhàng hơn chút xíu, là cô sẽ không dạy 5 tiết mà chỉ dạy 4 tiết thôi. Còn một tiết còn lại cô sẽ trừ vào MS luôn nha. Chứ không có nghỉ 3 buổi. Hồi học kỳ 1 mình học 9 buổi nghỉ 3 buổi đúng không? Bây giờ mình sẽ không nghỉ, mình học đúng 12 tuần nhưng mà trừ vào đó là mỗi tuần mình sẽ học 4 tiết thôi, mình trừ 1 tiết ra MS nha. Thì như cô nói mình sẽ học đầy đủ 12 tuần theo đúng thời khóa biểu, nhưng mà mỗi buổi mình chỉ học 4 tiết thôi. Yes. Còn 12 tiết còn lại đáng lẽ là mình học đúng 45, nhưng mà còn cái buổi cuối cùng chẳng lẽ mình lên học 2 tiết rồi mình về, đúng không? Thì học đủ 48 luôn.
thì còn 12 tiết còn lại mình dành cho cái việc đó là self study, đó là làm bài tập LMS và chuẩn bị bài thuyết trình hoặc là bài speaking test. Ok, rồi em xin file Word nãy giờ mình học. Ok, cô sẽ post lên LMS, em vào LMS và em xem trên đó, cô sẽ post lại đó. Ok, rồi. Vậy còn bài thuyết trình tuần sau thì cô sẽ confirm lại danh sách nha. Em có suy nghĩ đi, nếu muốn thuyết trình thì mình sẽ đăng ký danh sách vào tuần sau, và tuần sau nữa mình làm luôn. Còn nếu như làm không kịp thì mình dời qua tuần đầu Tết. Tuy nhiên đây chỉ là một topic thôi, bạn có thể còn rất nhiều topic lần sau, cho nên các em có thể không thuyết trình lần này thì em có thể thuyết trình lần sau, không sao cả. Ok, và nhớ thuyết trình một nhóm 2 bạn thôi nha, 2 bạn, và em chuẩn bị slide PowerPoint giùm cô, không cần chuẩn bị cầu kỳ đâu, chỉ là một số thông tin minh họa cho cái ý mình nói thôi. Ok. Còn em về em nghiên cứu cái topic cô vừa mới đề cập ở đây, nếu em có cái thắc mắc hay em muốn hỏi gì thì tuần sau em có thể hỏi chi tiết hơn nha. Em về em suy nghĩ thôi, em định là triển khai cái một trong 2 topic như thế nào, rồi xong tuần sau em có thể hỏi nha. Em còn thời gian suy nghĩ cho nên là tuần sau mình sẽ chốt lại cái này. Ok. So that's all about lesson today, right? Do you have any questions? Any question, everyone? No. Introduce myself. About what? Like, you know what, at the beginning where I did say something about myself, right? About my name. Okay. What else would you like to know about me? Okay, so maybe some more information about me, like my full name. You have known my name already, and I have been working for, you know what, I have been working as an English teacher for a long time, but I just started working for our university, UH, just you know what, more than more than 1 year, like just last year, right? No, at the end of 1929, no, 19, sorry, at the end of 2019, I started working for US. So I've just been working for US for more than 1 year. But before that, where I worked for some university in Ho Chi Minh City, and when I was in university, my major was English language. Okay, and when I graduated from my university, I decided to be a teacher. Okay, it was tough at the first time, but I think that this is my career of life. Okay, I think that right. If I were not a teacher, I don't think I could do anything else. Okay, is it? I was born and raised in another province, not in Ho Chi Minh City. Okay, is it a city? Is it a coastal city in central Vietnam? Okay. How old am I? I think I'm not gonna answer the questions. Yeah, because I'm much older than all of you here. Okay? It's quite weird to say my age. Yeah, to go on age. But can you guess how old am I? Yeah, thank you. Okay. About the deadline for the LMS. Okay, so I mean maybe work next week. Yeah. Okay. I'm kind of busy this week, right? Because I have to, you know what, attend some meetings. Yeah, a lot of things for me to do to fulfill this week. So maybe next week, yeah, I will confirm the deadline for the end of unit test. Okay. Don't worry. We still have a lot of time, right? Working together, so don't worry too much. Yes. Just enjoy the moment. 23, 18, no, it's kind of impossible, right? 24, 26, 27, thank you, but none of them is correct. 30, 30,
Okay, it's not the correct answer. Okay, so I promise I'll tell you at the very last day of the course. Ok. Okay, so it's time for me to check your, attendance, right? And if you need to calculate, you need to count the number of times you have contributed to my lessons, and then I will, record, okay, your bonus here, okay. Các bạn nhớ lại giùm cô cái như nãy giờ mình phát biểu bao nhiêu lần, tính cả lần giơ tay phát biểu bằng hình thức nói hoặc là bằng cách đánh đáp án vào chat box ha. Rồi cô sẽ ghi nhận cái phần điểm cộng của mình, ok. Mỗi lần như vậy là 1 cộng. Như cô nói là mình được 20 cộng, mình sẽ cộng được 1 điểm vào bài thi speaking của mình hoặc bài thuyết trình của mình, ok. Yes, và các bạn nhớ là mình đúng chính xác con số của mình nha. Mình giơ tay phát biểu bao nhiêu lần thì đúng chính xác con số đó giùm cô, ok. Ok, first one, Thành An, Mã Thành An. You can type nha. Bạn nào bị micro có vấn đề thì có thể đánh cho cô vào chat box cũng được, không cần phải nói. Yes. Sai có tính, đương nhiên là sai là không tính rồi, ok. Phần phát biểu ý kiến thì nó không sai, nhưng mà phần làm bài tập thì có sai. Ý kiến thì mỗi người có một ý kiến riêng, quan trọng là mình đã nói lên cái ý kiến của mình là cô appreciate cái đó. Cô không tính cái ý kiến nó đúng hay sai, nhưng mà phần bài tập làm á thì nếu sai thì sẽ không tính. Em làm hết một bài nha mới tính 1 điểm. Ví dụ như bài tập từ vựng hồi nãy á, làm hết cho cô 10 câu mới tính là 1 điểm, ví dụ vậy. Hoặc mấy câu hỏi riêng lẻ đó thì ví dụ như về số này nọ thì em trả lời đúng nên mới được tính 1 điểm nha. Ok, đó là cách tính điểm của mình. Ok. Rồi, Thành An. Không cô ạ. Yeah, ok. Next one, Quý Châu. Em có thể đánh cho cô vào chat box cũng được. Quý Châu absent. No. Four. Okay. Thành Đạt. Thành Đạt. Five. Ngọc Điệp. Two. Gia Dung. Có mấy bạn tên quen nha. Thế Duy. Thế Duy absent. Okay. Alright. Trắng Hà. Em làm 5 lần. Bảo Hân. Ngọc Hân. Rồi để em coi cái Quỳnh Trung Hiếu. gì đã bơ xét cơ. Ủa sao ai cũng 1 với 2 vậy sao anh? Biết sao tôi 5 không? Biết sao tôi lại 5 không? Tại vì sáng anh làm 3 lần thì đúng, 1 lần nói chuyện không có ok nữa, đúng là 5. Hợp lý bánh cức. Và em đây chơi công bằng. File, đúng file thôi, không nhiều, không ít, chỉ đủ. Được 3 về, chưa chú ý đâu. Rồi, Trung Hiếu absent. Quang Hậu. Ok. Thanh Hoa. Tụi bay chơi à? Nó nhà tôi học mấy cức da, học mấy cức da luôn. Minh Hưng. Rồi đi chép rồi nồi còn học rồi còn từ vựng đi, học từ vựng lại anh em ơi. Thời gian sau này học từ vựng lại hơi nhiều quá tại vì Khánh Huyền. Chép hơi nhiều thì hôm nay mình chép hơi nhiều. Nguyên Lâm. Từ vựng lại hơi nhiều. Okay. Văn Lợi. Mình là lớn nhất. Phi Long. Mình nghĩ ông kia chắc cũng 5. Minh Long. Kim Ngân. Hoàng Ngân. Em không ao đâu, em có chờ coi xong. Gia Nghi. Cho em coi lại cái vần rồi. Đông Nghi. Từ gì lấy hứa. Từ mình nói đi con đi ăn cuối. Sao? Tuấn Minh.
Câu này Ngân 6 4. đối thầy đúng, có thầy đúng tại vì Yes, and Hoàng Ngân 3. Giang Nghi. No, Đông Nghi. cuối cùng Okay, 6. Yeah, got it. Huỳnh Nghi. Thế Nghĩa. 3. Hồng Ngọc. Yes, Lan Nhi. Bình Như. yeah. Ngọc Như. Duy Phụng. Cẩm Quỳnh. Thúy Quỳnh. Xịn. Thanh Sơn. Công Sơn. 2. Thanh Tâm. 3. Việt Thành. Hồng Thương. Xuân Toàn. Mỹ Trân. Thế Trân. 4. Mỹ Uyên. 5. Tường Vi. 3. Okay. So I would like to confirm that today 2 students, including Trung Hiếu and Khánh, Trung Hiếu and Minh Hưng. All right. These are the students who are absent. Thôi kêu bạn lắm, 5 là 5 thôi. Trung Hiếu. Okay. Khánh Hưng. Oh, sorry, Minh Hưng. Absent. Okay. All right. So this is also the end of lesson today, right? Do you have any questions? Okay, so if you don't have any questions, why we stop here, right? Okay, goodbye and see you next time. Yeah. Okay, yes. Sure. Em chào cô ạ. Bye. Bye, everyone. Yes. See you soon.